Đà Nẵng nổi tiếng là thành phố đáng sống bậc nhất Việt Nam với những cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp và nhiều khu vui chơi giải trí hấp dẫn. Ha Huynh Huynh đang có mặt tại phố đi bộ, hướng đi của ông chú U40 là từ cầu Trần Thị Lý về cầu Rồng. Trong đó, phố đi bộ Đà Nẵng được coi là điểm đến văn hóa, thu hút đông đảo du khách ghé thăm trải nghiệm. Vào ngày 7 tháng 6 năm 2024, Đà Nẵng chính thức khai trương phố đi bộ Bạch Đằng. Đây là một sự kiện quan trọng nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế ban đêm và quảng bá văn hóa đặc trưng của thành phố Đà Nẵng. Tuyến phố đi bộ Bạch Đằng hoạt động từ 15 giờ đến 24 giờ hàng ngày, mang đến cho người dân và du khách nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật đường phố đặc sắc, các hoạt động dịch vụ thương mại, ẩm thực đa dạng, phong phú trong một không gian văn hóa mới, khang trang và hiện đại. Bây giờ mình chưa có anh chị nào đăng ký ca khúc thì Tạm Ơn xin gửi đến quý vị một ca khúc tiếp theo được mang tên Có Em Chờ. Đứng tại đây, du khách có thể phóng tầm mắt ra xa và ngắm nhìn cầu Rồng, cầu Trần Thị Lý, vòng quay mặt trời lung linh ánh đèn, thơ mộng hay những chiếc tàu du lịch đầy màu sắc đi qua. Nếu là người yêu thích tản bộ, ngắm cảnh thì du khách đừng bỏ qua phố đi bộ khi đi du lịch Đà Nẵng. Phố đi bộ Bạch Đằng có nhiều kiosk trên toàn tuyến vỉa hè phía đông đường Bạch Đằng. Các kiosk sẽ sử dụng container và do các hộ kinh doanh tự đầu tư trang trí. Đồng thời có các cụm xe bán hàng lưu động. Thành phố Đà Nẵng sẽ sử dụng một làn xe phía đông đường Bạch Đằng vào các ngày trong tuần, 3 làn còn lại là một chiều. Đặt biển báo giới hạn tốc độ theo giờ và hạn chế xe cơ giới theo giờ. Đối với các ngày thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật sẽ cấm xe toàn bộ tuyến đường Bạch Đằng lưu thông qua phố đi bộ. Nhờ chạy dọc theo bờ sông nên không gian phố đi bộ vô cùng thoáng đãng và trong lành. Tại đây, bạn có thể thư thả dạo chơi và ngắm nhìn dòng sông Hàn thơ mộng cũng như hòa mình vào cuộc sống và trải nghiệm văn hóa của con người Đà Nẵng. Bên cạnh đó, Đà Nẵng còn bố trí các hàng ghế đá dọc phố đi bộ để du khách dễ dàng dừng chân và ngồi nghỉ ngơi, thư giãn. Mặc dù được biểu diễn trên vỉa hè đường Bạch Đằng với sân khấu nhỏ, gần gũi nhưng các buổi trình diễn âm nhạc vẫn luôn thu hút đông đảo người dân và du khách. Chưa ai chỉ chờ là cái
Phố đi bộ Bạch Đằng ở thành phố Đà Nẵng dài 1,2 km với nhiều kiosk, ô tô bán hàng, cùng các sân khấu nghệ thuật, cầu bán nguyệt cùng các hoạt động nghệ thuật đường phố, âm nhạc đường phố, ảo thuật, trò chơi dân gian. Bên cạnh các dịch vụ, phố đi bộ Bạch Đằng hàng đêm có các sự kiện tại sân khấu ca nhạc EDM hay DJ tại đường Bình Minh 6 hoặc cầu Bán Nguyệt. Phố đi bộ Bạch Đằng nằm trong phương án phát triển kinh tế đêm của Đà Nẵng, kết hợp các hoạt động tạo thành quần thể thương mại, dịch vụ. Có thể nói đây là nơi các du khách và các bạn trẻ thưởng thức ẩm thực, văn hóa, một không gian thơ mộng và du tình, một địa điểm chụp hình và check-in tuyệt vời cho các cô nàng. Hãy cùng Ha Win Win tiếp tục dạo bộ. Để có được một chuyến đi tham quan phố đi bộ Đà Nẵng trọn vẹn và lý tưởng, du khách đừng bỏ qua các lưu ý dưới đây. Thời điểm lý tưởng nhất để đi tham quan, khám phá phố đi bộ là chiều tối. Đây là khoảng thời gian mát mẻ nhất trong ngày và thường xuyên diễn ra các hoạt động vui chơi, giải trí hấp dẫn. Du khách nên đi vào thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần để ngắm cầu rồng phun lửa, phun nước. Xung quanh phố đi bộ có rất nhiều hàng quán, do đó du khách có thể ghé cửa hàng để mua thức ăn, đồ uống và nạp năng lượng để tiếp tục tản bộ, ngắm cảnh. Khu phố đi bộ khá tấp nập và đông đúc, do đó, bạn nên tự bảo vệ tư trang của mình để tránh trường hợp bị kẻ gian trộm cắp tài sản. Ở đây, chúng ta sẽ bắt gặp nhiều cô nàng xinh đẹp gợi cảm. Nếu bạn đang muốn làm quen với những cô gái xinh đẹp khi đi dạo tại phố đi bộ Bạch Đằng, Đà Nẵng, điều quan trọng nhất là phải cư xử lịch sự, tinh tế và tôn trọng người khác. Ha Win Win có một vài gợi ý giúp bạn tạo thiện cảm và bắt chuyện một cách tự nhiên. Thứ nhất, ăn mặc gọn gàng, tự tin. Ngoại hình chỉn chu sẽ tạo ấn tượng tốt ban đầu. Thứ hai, bắt chuyện tự nhiên. Có thể bắt đầu bằng những câu hỏi đơn giản như, bạn có hay ra đây dạo chơi không? Hoặc, mình thấy hôm nay ở đây có sự kiện gì đó à? Thứ ba, tạo điểm chung. Nếu có âm nhạc đường phố, nghệ sĩ biểu diễn, hoặc quán cà phê đẹp gần đó, bạn có thể dùng làm chủ đề chung. Thứ tư, quan sát và tôn trọng ranh giới. Nếu cô ấy không có vẻ muốn trò chuyện hoặc tỏ ra không thoải mái, bạn nên dừng lại và tôn trọng sự riêng tư. Thứ năm, đừng vội vàng. Việc làm quen không nên quá gượng ép hay mang tính tán tỉnh, quá lộ liễu, nên tập trung vào việc xây dựng một cuộc trò chuyện vui vẻ và lịch thiệp. Nếu các bạn có nhiều cách khác và ý tưởng hay, thì bình luận chia sẻ bên dưới video, để Ha Win Win và mọi người bàn luận và học tập. Giờ hãy tiếp tục hành trình cùng Ha Win Win.
Phố đi bộ Bạch Đằng có nhiều kiosk trên toàn tuyến vỉa hè phía đông đường Bạch Đằng. Các kiosk sẽ sử dụng container và do các hộ kinh doanh tự đầu tư trang trí. Đồng thời, còn có nhiều cụm xe bán hàng lưu động được trang trí nhiều màu sắc, kết hợp cùng ánh đèn ánh sáng rực rỡ và linh linh, điều đó sẽ gây thiện cảm cho du khách và khách hàng. Phố đi bộ Bạch Đằng là một trong những địa điểm nổi bật và thu hút nhiều du khách nhất tại Đà Nẵng. Nằm dọc bờ sông Hàn, con phố này kéo dài từ cầu Rồng đến cầu Trần Thị Lý, tạo nên một không gian lý tưởng cho những ai muốn tận hưởng vẻ đẹp của thành phố biển Đà Nẵng. Phố đi bộ Bạch Đằng được thiết kế với những con đường rộng rãi, sạch sẽ và cây xanh mát mẻ, tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi bộ và thư giãn. Đây là nơi bạn có thể tản bộ, tập thể dục, hoặc đơn giản là ngồi ngắm cảnh, trò chuyện cùng bạn bè và người thân. Phố đi bộ Bạch Đằng trở nên rực rỡ hơn bao giờ hết với ánh đèn lung linh từ các cửa hàng, quán cà phê và nhà hàng dọc theo con phố. Du khách có thể thưởng thức ẩm thực địa phương và quốc tế tại các quán ăn, nhà hàng, hoặc thưởng thức những ly cà phê thơm ngon trong không gian thoáng đãng và lãng mạn. Đặc biệt, vào các dịp lễ hội hoặc sự kiện đặc biệt, phố đi bộ Bạch Đằng thường tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, nghệ thuật đường phố, biểu diễn âm nhạc và các chương trình giải trí khác, mang lại không khí sôi động và náo nhiệt. Phố đi bộ Bạch Đằng Đà Nẵng là một địa điểm hấp dẫn với nhiều hoạt động và điểm đến thú vị cho du khách. Một số điều bạn có thể trải nghiệm khi đến đây. Thứ nhất, cảnh quan sông Hàn. Phố đi bộ nằm dọc theo bờ sông Hàn, mang đến tầm nhìn tuyệt đẹp về dòng sông và các cây cầu nổi tiếng như cầu Rồng, cầu sông Hàn và cầu Trần Thị Lý. Thứ hai, cầu Rồng phun lửa và nước. Vào cuối tuần thứ Sáu, thứ Bảy và Chủ nhật lúc 21 giờ, du khách có thể chứng kiến cầu Rồng phun lửa và nước, một sự kiện đặc sắc và thu hút rất đông người đến xem. Thứ ba, Đà Nẵng Downtown, một công viên được xây dựng, mang đến không gian xanh mát và là nơi vui chơi giải trí tuyệt vời. Thứ tư, các quán cà phê và nhà hàng. Dọc theo phố đi bộ, có rất nhiều quán cà phê và nhà hàng với đa dạng phong cách và ẩm thực, từ món ăn địa phương đến các món ăn quốc tế. Thứ năm, các hoạt động nghệ thuật đường phố. Vào buổi tối, bạn có thể bắt gặp nhiều hoạt động nghệ thuật đường phố như biểu diễn âm nhạc, nhảy múa, vẽ tranh, và các trò chơi dân gian. Thứ sáu, công viên và khu vui chơi. Các công viên nhỏ và khu vui chơi dành cho trẻ em, tạo điều kiện cho các gia đình thư giãn và vui chơi. Thứ bảy, thưởng thức ẩm thực đường phố. Nhiều quầy hàng và xe đẩy bán các món ăn đường phố ngon miệng như bánh tráng nướng, bánh xèo, chè, và nhiều món ăn khác. Phố đi bộ Bạch Đằng không chỉ là nơi lý tưởng cho những ai muốn khám phá vẻ đẹp của Đà Nẵng, mà còn là điểm đến tuyệt vời để tận hưởng những phút giây thư giãn, hòa mình vào cuộc sống sôi động của thành phố biển này. Đây, cái thằng lấy cục dấu bên đây của mình. Bây giờ sẽ là lượt chơi của cục kia. Theo đạo diễn là số 9. Ok. 1, 2, 3, bắt đầu. Rồi, có lên kia đây, một phát nữa. Đây, đi rồi. Đi lên cục nào. Em ơi. Đi qua. Bắt thứ hai là vào rồi. Đi đường đi. Cảm ơn Kiên vì kêu con nha. Xin mời chị. Rồi, lợi tiếp theo của chúng ta ngày hôm nay. Biết ai sẽ chơi đây? Không phải như là cha của Đức sẽ rồi. Anh chơi là đã biết yêu đúng không? Rồi. Đưa cho. Mình đưa con cho vợ mình tổng mình dễ chơi hơn á. Dạ. Rồi, hy vọng là sẽ là chiến thắng để nhận cái mong về cho con của mình nha. Có hậu phương và vợ con cũng tuyệt vời này, cũng sẵn sàng với nào. Rồi, ngay bây giờ sẽ được chơi con. Đúng chuẩn là bình tĩnh là đúng 15 phút được. Đúng rồi, một phát nữa. Sư chăm chắc có cái hình.
với thềm hứa anh tôi sẽ về vâng anh sao thành cơn mơ chẳng phải phép màu do chúng ta gặp nhau người không gì đâu tôi thắc sắc tình mình dù tôi biết quen lối Я позвоню через 10 минут.